Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Thì để tiếp tục cái series luận chỉ tay thì hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ. Thì bạn này sinh năm 1991 và hiện nay đang là 31 tuổi. Thì lúc mà gửi chỉ tay cho mình thì bạn có nói rằng trong năm nay thì bạn muốn kết hôn. Nhưng mà khi mà mình nhìn thấy cái đường tâm đạo của bạn thì mình cũng có khuyên bạn là chờ sau 34, 35 tuổi thì kết hôn có được không? Tại vì mình thấy ngay trên cái đường tâm đạo của bạn này ấy, nó có đóng một cái đảo ở ngay cái độ tuổi từ hiện tại cho đến 34. Thì mình thấy cái đường tâm đạo của bạn buồn và nó không có phát triển lên được. Thì bạn có tâm sự với mình thì bạn không có bạn muốn kết hôn trong năm nay, tại vì cái mối tình mà 5 năm của bạn ấy thì bạn muốn kết thúc bằng một cái cuộc hôn nhân. Đó thì mình có khuyên bạn thì cái đó là tùy ý bạn. Nhưng mà khi mà bắt đầu đến cái phần lịch mà để luận chỉ tay cho bạn ấy thì mình có xem qua cho cái người yêu của bạn hiện tại và bạn ấy, thì mình có khuyên là sang năm thì nên đẻ một đứa thì nó sẽ hợp mạng cho cả hai người và nó sẽ giải được cái phần mà không có hợp về ngũ hành ấy. Thì bạn ấy lại nói với mình là hiện tại không biết bạn ấy có cưới được không, tại vì bạn ấy đang gặp trục trặc. Thì giống như mình đã nói các bạn đó, tay nó rất là ứng với người mình, ứng với tâm của mình đó. Nên thường là có thể cái lúc mà mình khuyên các bạn ấy thì các bạn sẽ chưa có cảm nhận được đâu, nhưng mà khoảng chừng một thời gian thôi thì các bạn sẽ cảm nhận được là những cái sự thay đổi. Tại vì trên đường chỉ tay mà nó đã hiện rồi thì thường nó sẽ là ứng vào với hiện tại. Và bạn này cũng có tâm sự với mình, lý do bạn ấy muốn kết hôn năm nay là tại vì bạn ấy bị u xơ tử cung. Nên sau 34 tuổi thì bạn ấy khó có con. Đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi xét vô các đường chỉ tay của bạn ấy xem dấu hiệu nào để chúng ta có thể nhận biết được rằng cái bệnh u xơ tử cung này, để nếu mà các bạn xem cái trong bàn tay của mình tự xem, nếu mà có những cái dấu hiệu này thì mình nên đi khám sớm để đảm bảo cái sức khỏe cho bản thân nha. Thì đầu tiên là bạn này có các đường sinh đạo, đoạn đầu thì nét đậm, đoạn sau mảnh chạy thẳng xuống gò địa, thì thể hiện cái giai đoạn niên thiếu đến 30 tuổi thì bạn khá là khỏe mạnh. Tuy nhiên cái giai đoạn sau 30 tuổi thì bạn có những cái dấu hiệu về sức khỏe nó không được tốt như trước năm 30. Đây ha. Đây. Đường sinh đạo kết thúc tại gò địa. Đây là đường sinh đạo của bạn này. Nó kết thúc và nó đâm thẳng xuống gò địa này. Đó. Thì thể hiện bạn dễ mắc các bệnh về phụ nữ. Ngay tại gò địa thì đóng liên tiếp các đường vân hình quả trám, chứng tỏ rằng bệnh đã hình thành. Đây, cái này không thấy rõ, bạn có thể xem cái hình này nhé. Đây. Đây, bạn có thấy không? Ở cái gò địa thì có ai mà có theo dõi những cái video trước của mình thì đều biết gò địa này là tượng trưng cho bộ phận sinh dục của nam và nữ. Mà đây, bạn ấy đóng này, đóng liên tiếp các hình thoi này, hay người ta còn gọi là hình vân quả trám đó ha. Và nó đang chuẩn bị đây, nó có nhiều cái hình nữa đây, và nó đang chuẩn bị muốn đóng hết lại đây. Và một khi mà nó đã chuẩn bị mà nó hình thành mà nó muốn đóng lại càng nhiều thì cái bệnh nó càng nặng thì nó càng khó chữa nha. Đây, bạn này đang có dấu hiệu là nó chuẩn bị đóng lại rất là nhiều đây. Đó. Đó là mình cũng rất thông cảm, là lý do vì sao bạn ấy muốn kết hôn ở cái độ tuổi này ha. Tại vì thiên chức của người làm mẹ thì rất là muốn có một đứa con cho riêng mình nhé. Đó. Đó, nó đang muốn đóng lại hết này. Đó, đây nữa nè.
Nó thành từng chùm như vậy đó. Đó, bạn thấy rõ không? Đó, các bạn có thể tự xem tay cho mình để nhận biết những cái dấu hiệu mà khi mà những cái hình thoi này nó đóng nha. Hình đảo nó đóng thì còn đỡ nha, nhưng mà nếu mà hình quả vân quả trán nó đóng thì là thường là bệnh nó đã nặng ở trong cơ thể rồi nha, mà nó còn đóng thành chùm như vậy nữa. Đó. Trên gò thổ tinh và thái dương đều có nhiều những cái đường song song chạy sọc xuống. Đây. Ta quay trở lại với cái hình này nha. Đây. Đây là các đường này song song này. Đó, rất là nhiều những cái đường mà nó song song là mình còn chưa vẽ hết đâu nha. Đó. Thì đây cũng là biểu hiện của cái việc suy nghĩ nhiều, mất ngủ, áp lực tinh thần ha, cũng có thể là do cái vấn đề mà bị bệnh á, muốn có con đấy ha. Bạn cũng tâm sự với mình là bạn cũng chạy chữa nhiều. Đó. Ngay bên tay phải thì có dấu hiệu của chức năng thận suy giảm. Bên tay trái chứ, đây này. Để mình mở các bạn coi. Đây ha, ngay bên tay trái này. Đây. Nó có dấu hiệu của chức năng thận này. Đó. Thấy không? Đó. Bắt đầu suy giảm đó. Gò mộc tinh đóng vân chữ điền thì thể hiện có cái dấu hiệu liên quan đến gan và túi mật. Đây. Vân chữ điền ha. Có lộc đất đai nhưng đồng thời cũng là dấu hiệu báo về vấn đề gan và mật nhé. Đấy. Trên đường sinh đạo thêm các mắt xích nhỏ nhỏ chạy sọc. Chủ có thêm các bệnh về đường ruột mãn tính nhé. Đây. Đây, các bạn có thấy những cái đường mà nó li ti vậy không? Đó, nó cứ li ti vậy nè. Thì nó không có nặng nha, nhưng mà cứ ăn uống mà nó không đảm bảo vô là đường ruột nó sẽ khó chịu nha. Đó, nó cứ nhỏ nhỏ li ti ở trên cái đường sinh đạo á. Đây, ngoài ra ở trên cái đường sinh đạo của bạn ấy còn đóng những cái ký hiệu hoa văn này. Đây. Đó, có thêm những cái bệnh mà nó liên quan đến vấn đề đường hô hấp đấy nha. Đó. Ngoài ra ở trên cái đường tâm đạo này, đây, đóng một cái đạo khá là lớn này. Đấy. Đó. Thì chú ý các vấn đề liên quan đến tim mạch và mắt nha. Đó. Ở ngay đây nó cũng sắp hình thành một cái đảo nữa này. Đấy. Nó cũng đang nói về vấn đề tim mạch đó. Đó. Ngay minh đường đó. Những cái nạn và những cái trở ngại mà bạn phải trải qua ở trong đời á, đây. Là vào những các năm là từ 5 đến 7 tuổi thì mình thấy có cái nạn khá là nặng ha. Đây này. Từ 5 đến 7 tuổi là đây. Đó, để mình coi cái hình kia thì nó sẽ... Đây nha, hình này nó sẽ dễ coi hơn. Đây. Đó, trước 10 tuổi á. Đó. 14, 15, 17, 18. Từ 17, 18. 20, 21. Các nạn từ 15 cho đến 21 hầu hết đều là do bản tính của bản thân gây ra hoặc là bất đồng quan điểm với người thân.
Nạn 26, 31, 32. 26, 31. Này, 30, 31 ạ. Đây này. Nó nhỏ nhỏ đây này. Đó. 31, 32, 38. Khả năng là 32, 38 là mình thấy có đụng chạm dao kéo nha. Tại vì ở đây đóng cái tam giác khá là to đó. Đó, đóng cái tam giác trong khoảng cái thời gian này luôn á. Đây này. Đó, nên phải chú ý nha. Từ 40, 49 dễ xảy ra chuyện buồn ở trong gia đạo. Đây, khoảng chừng 40, 49. Tay này thì nhìn không có rõ đâu. Đây, đây. Đó, 40, 49. Và mình xin nhắc lại lần nữa, chuyện buồn ở trong gia đạo này là đang nói về vấn đề tang gia nha. Đó, ai mà hay xem những cái video của mình thì biết rồi. Tuy nhiên bạn có cái vân âm đức rất là dài che chắn cho bạn từ nhỏ đến hậu vận, giúp bạn qua rất là nhiều những cái nạn. Đây này, đây là bạn có vân âm đức rất là dài luôn. Như là đường sinh mệnh đôi vậy đó. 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 Che giúp bạn nha. Bạn có ngón giữa khá là thẳng. Đây. Đó. Tay này thì bạn ấy chụp hơi nghiêng thì bạn chịu khó tí nha. Ngón giữa khá là thẳng thì thể hiện đôi khi là bạn có cái sự thờ ơ, vô tâm đối với mọi người. Ngón trỏ nghiêng hẳn về ngón giữa. Đó. Thì chủ bạn nhận được nhiều cái sự quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Ngón áp út nghiêng về ngón giữa. Đây. Thì bạn nhận được cái sự quan tâm và yêu thương từ cái người bạn đời nhiều hơn là bạn quan tâm đến họ. Hai người cùng nhau trải qua mọi hoàn cảnh. Tuy nhiên đốt thứ ba. Đây, đốt thứ ba. Đó, đốt thứ ba của cả hai bạn này luôn. Đây. Hầu hết đều nhỏ và ngang nhau. Thì chủ là ở trong cuộc sống á, thì hai bạn cũng ngang nhau. Ý là ví dụ như thường ở trong gia đình thì hay có một người làm chủ, nhưng ở giữa hai bạn này thì khả năng làm chủ của hai bạn ấy đều như nhau hết ha. Nên ở trong gia đình hai bạn ấy có xu hướng là ngang nhau về trong cái lời ăn tiếng nói và những cái vấn đề mà quyết định ở trong gia đình á. Đó. Ngón út ngắn to. Đây. Cứ dưới ở cái đốt của cái ngón áp út này này, ngay đây này, thì là ngắn nha. Còn nếu mà ngắn xuống dưới đây nữa là quá ngắn rồi. Đó, thì là chưa có đủ tiêu chuẩn á. Thể hiện con cái ngoan, khỏe mạnh, nhưng mà ở đây sẽ hơi bướng. Khả năng lúc nhỏ là nếu mà bạn có con đó thì bạn không có thời gian chăm, nên bạn sẽ gửi con nhờ người khác chăm sóc hộ. Nhưng mà cũng không có nhiều, thì phần lớn bạn cũng sẽ dành thời gian bên con. Xét về tiếp cái sự nghiệp và tài lộc của bạn á, thì bạn này có cái bàn tay, có cái chỉ tay hình chữ nhân. Đây này. Đây để mình xóa hết đi nhé. Đây. Như thế nào là bàn tay chữ nhân nhé. Đây. Đó. Bàn tay chữ nhân thì thể hiện cái sự sáng suốt và chính chắn của một con người. Đường chí đạo xuất phát chung với đường sinh đạo chạy thẳng xuống gò hỏa tinh. Đây là hỏa tinh này. Đó, thể hiện bạn nhạy cảm, quan sát tỉ mỉ, thông minh, cẩn trọng. Thiên về đời sống tinh thần, xử lự chính chắn. Đó, nhưng mà cái tinh thần ở đây thì nó cũng không có xa vời với thực tế ha. Đó. Còn khi nào mà cái đường chí đạo này của các bạn này nó chạy thẳng một mạch xuống gò nguyệt chỗ này này, đó ha, thì các bạn hay mơ mộng, hay ảo tưởng, dù khi cái mơ mộng nó vượt xa thực tế luôn. Còn bạn này thì vẫn có cái sự mơ mộng, nhưng mà nó
rất là thực tế, không có đi xa nha. Đó. Tuy nhiên thì đôi khi trong cái xử sự của bạn nó thiếu cái sự chín chắn, thiếu tự tin và thiếu cái sự quyết đoán. Ở đây thì bạn ra đời lập nghiệp từ khá là sớm và rất là năng động trong cái việc kiếm tiền, nên có nhiều cái nguồn thu nhập cả chính và phụ. Đây ha, ở đây mình đã vẽ sẵn cái đường công việc của bạn ấy, cái đường vận may và cái đường cản trở. Ở đây thì mình lại không thấy bạn ấy có cái đường công danh, thì chứng tỏ rằng cái công việc của bạn ấy sau này cũng chỉ là bình bình thôi ha. Đây, cũng không có mang lại cho bạn ấy những cái sự thành công nhất định ở trong cuộc sống được. Đây, về cuối hậu vận thì mình mới thấy có đúng một đường ha, rất là nhỏ, nhưng mà cái đường này nó đang có xu hướng nó chạy lên cả qua cái vạch của cái lên trên cả cái ngón nè, ngón áp út ạ, thì cũng thể hiện cái sự tham vọng của bạn ấy ha. Nhưng mà thường là những cái đường chỉ tay mà nó chạy lên trên tút trên đây này thì nó đều là không có tốt nha. Đó. Thì bạn có hai cái đường vận mệnh khởi đầu như đây này, đấy, 1, 2 này, hai đường vận mệnh rất là rõ ràng nó khởi đầu này. Nhưng đáng tiếc là hai cái đường này đều có xu hướng đứt giữa chừng và mờ về sau, thì thể hiện cái công việc của bạn nó không tốt vào những cái độ tuổi ngoài 30. Cái công việc thứ nhất từ cái độ tuổi ngoài 20 thì bạn làm cho đến 31, 32 bạn ngưng. Và vào các năm 21, 23, 27, 31, 32 sẽ có những cái trở ngại và thay đổi trong công việc số 1 đây ha. Đó. Công việc số 2 từ 24 đến 25 tuổi và bạn làm đến 31, 32. Đây. Đó. Thì mình thấy bạn có cái sự ngưng lại một thời gian, sau đó tiếp tục làm đến khoảng 41, 42. Vào các năm 28, 29, 31, 33, 34, 39 và 41 thì nó sẽ có cái sự trở ngại đây ha, công việc số 2 này. Đấy, nó ngưng một đoạn ở ngay đây. Đó. Ngoài ra mình còn thấy bạn có thêm những cái nguồn thu nhập phụ từ những cái năm mà 22, 26 đây ha. Tầm 42 tuổi thì bạn có thêm công việc khác và làm ngoài 50. Bạn còn có một số nguồn thu nhập phụ về cái hậu vận này. Đó. Tuy không nhiều nhưng cũng cho thấy về hậu vận bạn không phải lo nghĩ đến vấn đề tiền bạc ha. Đây. Đó, nhưng mà mình thấy nó cũng chỉ bình bình thôi ha. Đây này. Làm thêm một số công việc nữa. Đó. Từ 28 cho đến 38 đường chỉ đạo của bạn có những cái chấm hằn rất là sâu. Đây, cái này nó không rõ. Đây. Các bạn có thể thấy những cái đoạn này không? Đó. Đây là những cái chấm hằn rất là sâu này. Đấy. Thể hiện có những cái giai đoạn đó mà bạn rất là bị áp lực, lo nghĩ quá nhiều về một vấn đề gì đó khiến bạn nhức đầu và buồn phiền đây ha. Này là đang những nhức đầu buồn phiền và dễ bị stress ạ. Đó. Còn cái đường vận may của bạn nó bị đứt đoạn mờ hẳn sau cái giai đoạn mà 30-31 tuổi. Đây, ha, đó này. 30-31 tuổi là hầu hết nó đứt và nó mờ hẳn luôn. Đó, thì cho thấy cái tài lộc của bạn nó cũng không có tốt ở sau cái giai đoạn này nữa. Về hậu vận chỉ đủ tiêu chứ chưa có tụ tài ha, mình chỉ thấy tụ tài. Vào các năm 30, 39, 51 thì bạn cũng đạt được những cái thành công trong cái sự nghiệp hoặc thu về những cái khoản tài lộc cho mình đây ha. Đây. 30, 39, 51, đây, 51 còn cái nữa này. Đó. Còn các năm 35, 36, 42, 44, 45, 48 và 53. Ha. Thì đó là những cái năm mà các năm mà dễ hao tiền nha. Đây này. Đó, mấy cái màu đen đen này đó. Đó. Đây là những cái năm mà dễ hao tiền á. Đây, cái đường màu đen này nó phải đi tới đây này. Đó. Nên bạn hãy tránh đầu tư hoặc cho vay vào các năm này. Ngay gò mộc tinh có vân chữ điền thì thể hiện bạn dễ được thừa hưởng đất đai. Trong đời bạn sẽ trải qua khoảng chừng 3 cái nhà vào năm 25, 34 và 52.
Đây. Một cái này. Hai cái này đây, một cái nhỏ nhỏ đây nữa này. Đó. Ở đây mình cũng thấy hiện một hoặc là hai lô đất nữa, nhưng mà nó cũng tương đối là mờ nên có lẽ mình sẽ không viết vào đây ha. Thường những cái nào mà nó chắc chắn nó hiện rồi á thì mình sẽ vẽ nha. Đó. Thì trước khi mà vào cái về tình duyên và hôn nhân á, thì mình xét về cái tướng tay cũng như cái tính cách của bạn này một tí ha. Thì bạn này có cái lòng bàn tay hình chữ nhật đây. Đó. Thì chủ bạn là người có thể giao lưu dễ dàng với mọi người, mọi tính cách khác nhau nhờ vào cái sự cởi mở của mình. Nhưng sâu thẳm ở trong nội tâm lại không thật sự mở lòng với bất cứ ai cả. Bạn có thể dễ dàng cho ai đó lời khuyên nhưng lại khó có thể tự mình thực hiện nó cho bản thân. Khe ngón giữa và ngón trỏ rộng. Đây. Mấy cái ngón này đều xu hướng rộng hết ha. Chủ bạn là người không câu nệ tiểu tiết, độc lập, tự chủ, thích hành động theo bản năng và làm theo những gì mà bạn cho là đúng. Có trực giác tốt và có thể trở thành người lãnh đạo. Ngón tay dài thì chủ là người có suy xét. Đây. Tay rất là dài nha. Mình xét về cái ngón giữa, các ngón tay. Kiên nhẫn, ngón cái to, dày. Đây. Dài đủ tiêu chuẩn thì chủ bạn giàu nghị lực, có ý chí, gò hỏa tinh cao. Đây, gò hỏa tinh bạn này khá là cao ha. Thì tính nóng bất thường. Ngón trỏ, ngón áp út gần như là ngang nhau. Cái hình này thì không thấy rõ đâu, cái hình ngoài kia thấy rõ lắm. Đây. Là người có số an nhàn khi về già. Ngón út ngắn hơn tiêu chuẩn. Đây. Ha. Thì bạn có lối sống chan hòa, tốt bụng nhưng hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể. Nên đối với những cái người mà mới quen thì họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Bạn đặt kỳ vọng cao vào những cái người mà bạn tin tưởng, nhưng mà khi không được như kỳ vọng thì bạn không giấu nổi cái sự thất vọng của mình. Bạn biết cách quan tâm, chăm sóc người khác, trung thực nhưng đôi khi khá là bướng bỉnh và nhiều lúc cực kỳ là cứng đầu. Không phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì nồng nàn, sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương. Bạn có cái đường tâm đạo bắt đầu bằng những cái phân chạc hướng lên trên. Đây, mình có thể xem cái hình này cho nó rõ hơn. Đây. Đây là những cái đường phân chạc của bạn ấy này. Đó, ha. Đó, nó có xu hướng là nó hướng lên trên. Đó. Thì cho thấy lúc nhỏ bạn cũng hay ốm vặt và được mẹ hoặc là cái người phụ nữ quan tâm chăm sóc là nhiều hơn ba. Cuối đường tâm đạo rẽ nhánh. Đây. Thực tế nó rẽ nhánh, nó đi rất là dài lên này. Đây, nó đi lên đây này. Xong rồi nó rẽ nhánh đó. Đường chỉ chính kết thúc tại gò mộc tinh, thể hiện tình cảm của bạn rất là phong phú. Giai đoạn từ 20 đến 35 tuổi thì bạn đóng cái đảo khá là to trên đường tâm đạo đó, như mình có vẽ ở đây này. Đó. Cái đảo, tại mình vẽ không có được đẹp nha, nhưng mà nó đóng cái đảo á. Thì thể hiện ở trong cái giai đoạn này cái tình cảm của bạn nó không phát triển được. Có thể là yêu đơn phương hoặc là yêu trong xa cách nha. Đó. Thì như bạn cũng có xác nhận với mình là bạn với người bạn yêu của bạn có cái khoảng cách về địa lý á. Đó. Nên tại sao mình mới khuyên bạn là trong cái giai đoạn này có thể là sau 34, 35 tuổi thì bạn hãy kết hôn ha. Thì nó sẽ đỡ phải vượt qua cái sóng gió ở trong hôn nhân ở cái giai đoạn này 20 đến 35. Từ 35 cho đến 38 tuổi ở đây
Đây thì mình thấy bạn khá là nặng tâm đây. Đây, đó, tam giác trúc xuống này. Rất là nặng tâm. Và đau khổ thậm chí đến 43 thì vẫn còn có những cái đây này, sự khổ tâm này, đây đấy, giấu ở trong lòng. Đó. Đó. Tầm 25, 26, 34, 35, 45, 46 thì có những cái người khác giới đến với bạn. Này. Đó. Trong 3 giai đoạn này nhá. Đó. Người ta đến thì người ta đến, nhưng mà quan trọng là bạn có đón nhận hay không nữa nha. Các bạn có thể thấy ở trên tay của các bạn đó. Nên mà có những cái đường mà nó nhỏ nhỏ như vậy và nó hướng xuống đấy nha. Đó. Chứ không phải có những cái đường này hướng xuống là người ta ngoại tình hay như thế nào đâu nha. Có nghĩa là cũng có những cái đường hướng xuống. Đó. Nhưng mà quan trọng là bạn có tiếp nhận hay không tiếp nhận nha. Đó. Thường cứ một đường hướng xuống là một người khác giới nha. Ở đây thì mình thấy bạn có 3 đường hôn nhân, một đường dưới 23 tuổi, một đường từ 25 đến 26 và một đường ở ngoài 30. Đây. Đây. Một này. Cái đường này khá là dài này. Nhưng mà cũng rất may là bạn ấy không kết hôn ở đường này, tại vì bây giờ bạn đã ngoài 30 rồi. Đó. Đây một cái đường rất là dài đó. Nếu mà cái đường ngoài 30 này thì rất là trễ nha. Đây này. Đó, cái đường bên trên ngoài 30 thì khá là trễ, tại vì nó nằm rất là gần với cái ngón út nè. Còn nếu mà kết hôn ở trong cái giai đoạn thứ hai này thì chắc chắn sẽ là cái sự chia ly này, tại vì cái đường hôn nhân của bạn nó đã rẽ nhánh rồi. Đó. Nên nếu mà bạn kết hôn không đúng thời điểm và không vượt qua được các sóng gió thì rất dễ đổ vỡ trong hôn nhân. Thì như mình nói đó, đặc biệt là vào cái đường hôn nhân thứ hai từ 25 cho đến 26. Bởi vì cái đường này nó kết thúc bằng cái sự phân nhánh thì thể hiện cái sự chia ly tan vỡ. Mình có vẽ rồi, cái đường nằm ở giữa đó. Tuy nhiên đường hôn nhân thứ ba khá là mờ thì cũng thể hiện là bạn khó kết hôn. Đây này. Đây, cái đường này, hôn nhân thứ ba này này. Nó rất là mờ thì cũng ám chỉ rằng khó kết hôn hoặc là hôn nhân nó không có được thuận lợi ấy. Đó. Và ở đây dù bạn đó kết hôn thì mình cũng thấy bạn không có số nhờ chồng ha. Đây, tại vì hai cái ngón này nó quá ngang nhau nè. Khi nào mà cái đốt thứ ba của cái ngón áp út này này mà nó phình to ra hai bên này ha thì mình mới có số nhờ chồng. Còn tay này thì mình thấy là có kết hôn thì cũng không có số nhờ chồng đâu. Bạn vẫn phải tự thân mọi việc là nhiều. Ngoài ra bắt đầu từ cái giai đoạn 23 tuổi đây thì mình thấy bạn bắt đầu có thêm cái đường đây. Hôn nhân thứ ba và nó có xu hướng nó song song xuống này. Nó đâm xuống cái đường tình cảm nhất. Đấy, đường tình cảm chính. Đó, thể hiện thì có một người luôn ở bên cạnh bạn mà không đòi hỏi điều gì, đi song hành với bạn phải đến ngoài cái tuổi 50 thì người này mới chính thức bước vào cái đường tình cảm của bạn. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của bạn thì mình thấy là nó chưa có tốt ở trên bất cứ cái phương diện nào về tình cảm, sức khỏe hay là công việc. Nhưng mình tin rằng nếu mà bạn cố gắng hướng thiện, chịu khó tu tập thì cái này mình khuyên là nếu bạn mong con mau về thì nên chép nhiều kinh Địa Tạng, phóng sanh, sám hối thì mình tin rằng chỉ tay của bạn sẽ tốt hơn trong tương lai nha. Và con sẽ mau về với bạn. Và ở đây mình cũng thấy ở trong cái cung tử tức có hai cái vạch khá là mờ. Đây. Đây vẫn có nha, nhưng mà nó khá là mờ thôi đây. Đây, nhưng vẫn có. Đó. Đó, nên bạn cứ hy vọng là con sẽ mau về với bạn nha. Tuy rằng nó khó thôi. Đó, nên bạn đừng bỏ cuộc. Mình phải cố gắng nhẫn nại thì mình tin rằng con sẽ mau về với bạn. Thì ở đây bạn cũng có hỏi mình là bạn có số xuất ngoại đi xa hay không. Thì đây ha. Ở đây mình thấy bạn có số
là đi xa, nhưng mà khả năng là đi du lịch rồi về, chứ mình cũng chưa có thấy là có những cái đường mà định cư hay là đường Thiên Di ha. Đây những cái đường đi xa. Nhưng mà ở đây thì mình thấy đi xa thì sẽ không có thuận lợi đâu. Đây này, tại đây nó đóng ngay cái hình vân này này, thể hiện đi xa nó không có thuận lợi nha. Đó. Ngoài ra ở ngay chỗ Gò Nguyệt này mà nó đóng những cái hình vân như vậy đó thì cũng đang nói về cái chức năng phổi của bạn kém ạ. Đó là lý do vì sao cái hệ hô hấp của bạn có yếu, giống như mình có nói ở trên cái phần sức khỏe và gia đạo của bạn ấy ha. Nên bạn cố gắng. Và cái này là thì như mình nói á, thì ở đây thì mới chỉ có cái đường đi xa giống như là đi du lịch thôi, chứ cũng chưa có những cái đường mà thiên di hay là những cái đường định cư. Thì chỉ tay nó sẽ còn thay đổi, nên mình cứ cố gắng thôi. Bạn cứ hy vọng, cứ suy nghĩ tích cực lên, hành thiện nhiều thì trong tương lai đường chỉ tay nó sẽ thay đổi theo cái chiều hướng tích cực. Thì một lần nữa chúc bạn nhiều may mắn và hạnh phúc. Video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.